Đến với hội thảo cuối cùng trong chuỗi hội thảo Innovate Talk năm 2022, hãy cùng VinFuture gặp gỡ những nhà khoa học trẻ của Việt Nam với những hoạt động tích cực trong lĩnh vực vật liệu điện tử polymer để tìm hiểu thêm về phát triển cảm biến sinh học trong y tế. Mình là Trương Thanh Tú, đến từ trường Đại học Khoa học Tự nhiên Đại học Quốc gia Hà Nội. Tôi là Hoàng Mai Hà, từ Viện Hóa học, thuộc Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam. Quang điện tử hữu cơ nó là một cái lĩnh vực nghiên cứu mới. Nó sẽ có rất nhiều ưu điểm như là cái giá thành nó rẻ hơn, cái phương pháp chế tạo của nó đơn giản hơn. Có thể dùng những phương pháp như là phủ quay hoặc là tráng màng để tạo ra được những cái lớp màng rất mỏng với giá thành thấp. Đây là một cái lĩnh vực khá là mới và đa ngành. Các cái thiết bị điện tử dẻo thì tiềm năng sẽ được áp dụng trên những cái bề mặt cong này, bề mặt lõm này và những cái bề mặt nó không truyền thống, có tiềm năng áp dụng cho rất nhiều các lĩnh vực, đặc biệt là lĩnh vực y sinh. Cảm biến sinh học là một cái thiết bị rất là đa năng, sẽ sử dụng những cái phân tử, những cái chất mà liên quan đến sinh học để làm nền, để có thể giúp ích chúng ta phân tích, phát hiện những cái hợp chất cũng như là những cái hóa chất liên quan mà có khả năng tương tác với cả các cái chất sinh học. Cảm biến như vậy sẽ giúp ích cho chúng ta để phát hiện, chẩn đoán được các bệnh tình, bệnh lý. Hiện nay thì cảm biến sinh học thì đã được phát triển xa hơn nữa và rộng hơn nữa liên quan đến các cái lĩnh vực, đặc biệt là về các thiết bị điện tử dẻo chẳng hạn, có thể được tích hợp vào trong cơ thể người, tích hợp trên da, tích hợp vào các cái cơ quan để có thể đồng bộ và cũng như là kết hợp để có thể phát hiện những cái hợp chất liên quan đến thuốc và cũng đóng vai trò trong quá trình điều trị bệnh bên cạnh cái việc chẩn đoán của các bệnh lý. Từ năm 2000 thì Việt Nam đã bắt đầu nghiên cứu về polymer dẫn. Hiện nay chúng ta đã có rất nhiều cái đề tài về cái vật liệu hữu cơ ứng dụng trong lĩnh vực quang điện tử và cảm biến. Áp dụng các thiết bị điện tử mềm dẻo trực tiếp cho lĩnh vực y sinh thì cũng chưa được áp dụng một cách cụ thể, một cách trực tiếp trong lĩnh vực y sinh. Theo tôi thì cái phần mà mình có thể đẩy mạnh được đó là có thể tiếp cận kỹ thuật mới này, xem trong cái lĩnh vực y sinh của Việt Nam chúng ta có thể áp dụng trực tiếp vào việc chẩn đoán và nghiên cứu lâm sàng sẽ khả thi và rất tiềm năng trong tương lai. Cái khó khăn đầu tiên là liên quan đến trang thiết bị. Bởi vì lĩnh vực này nó đòi hỏi những cái kiến thức và sự kết hợp đa ngành. Cái khó khăn thứ hai, đây nó vẫn là một cái lĩnh vực mới. Ở một mức độ nào đó thì nó là thuộc về lĩnh vực nghiên cứu cơ bản định hướng ứng dụng. Và ở Việt Nam rất nhiều nhà khoa học còn phải quan tâm đến một cái, tức là tính ứng dụng của cái nghiên cứu của mình. Kết hợp giữa mô hình nghiên cứu giữa trường, viện với các công ty và các đối tác nước ngoài sẽ là một cái mô hình giúp cho chúng ta có thể đứng được một cách vững vàng để có thể phát triển, phát huy được những cái thế mạnh của mình về nghiên cứu khoa học cơ bản cũng như là ứng dụng để có thể đưa cái sản phẩm này ra bên ngoài. Trong việc thương mại hóa sản phẩm, các nhà khoa học thì không thể đứng một mình để mà ra được cái sản phẩm ra bên ngoài. Cái thời gian mình được tiếp xúc trong cái môi trường học thuật của Hoa Kỳ thì họ có những cái trung tâm, những cái văn phòng. Khi mà thấy các nhà nghiên cứu mà có các ý tưởng, họ sẽ tiếp xúc ngay lập tức để xem là cái khả năng hoặc là cái mong muốn của nhà khoa học đấy để thương mại hóa sản phẩm như thế nào. Trên cái cơ sở về thành tựu về khoa học đó thì có thể liên kết với các cái tổ chức, các cái công ty để có thể tài trợ cũng như là có thể đẩy mạnh được cái việc phát triển sản phẩm thương mại hóa đến cái bước cuối cùng. Mình tin là thời gian sắp tới những cái nghiên cứu của Việt Nam mà có những cái chỉ số ảnh hưởng nó cao ấy, thì sẽ có nhiều công ty, có nhiều tập đoàn cùng kết hợp để có thể phát triển những sản phẩm có thể áp dụng trực tiếp vào đời sống, phục vụ cho tất cả mọi người. Giáo sư đã giới thiệu một cái hướng nghiên cứu mới, điện tử hữu cơ và ứng dụng cho y sinh là một cái hướng nghiên cứu rất mới, rất triển vọng. Và ngoài ra thì chúng ta cũng học được ở đó là cái sự hợp tác và cái tính đa ngành để cùng phối hợp và giải quyết được những cái vấn đề khó khăn, thúc đẩy được cái sự phát triển của khoa học công nghệ. Tôi thì cũng được có cơ hội làm việc với giáo sư Roger từ năm 2004 cho đến năm 2009 để làm nghiên cứu sinh cùng với thầy Roger. Thầy luôn luôn là những cái định hướng phát triển không chỉ là lĩnh vực nghiên cứu cơ bản, sẽ phát triển cái phần ứng dụng những cái kết quả đó ra bên ngoài. Đặc biệt là giáo sư có rất nhiều những cái thành công trong việc là đẩy mạnh phát triển những ý tưởng đó thành các cái sản phẩm và đưa ra thương mại hóa. Tôi
rất là trân trọng những cái thời gian đó để mình có thể phát triển được bản thân hiện tại cũng như là trong tương lai. Tôi tin là cái phần chia sẻ của giáo sư thì sẽ là một cái nguồn khích lệ, nguồn động viên, truyền cảm hứng đối với các anh chị em cán bộ trẻ như chúng tôi để có thể vươn tới những cái tầm cao trong nghiên cứu khoa học. Hãy đăng ký tham gia hội thảo Innovate Talk số 6 vào ngày 22 tháng 11 năm 2022, 9 giờ sáng giờ Việt Nam để khám phá các ứng dụng của vật liệu dẻo trong việc hỗ trợ chăm sóc sức khỏe qua chia sẻ của các nhà khoa học hàng đầu thế giới.